in on Saturday afternoon, I go to the extra class. Went to. Went to extra class. You went to extra class, extra math class. Math. Okay, Lam, I need you to emphasize for me the words. For example, you can say, however, on Saturday this week, I went to an extra class. So you can emphasize like that for me. Okay? Yeah. How about you, Mia? I'm feel happy today. You feel happy today? Yes. Because I got to sleep in after days of performance arts. Saturday. Sau những buổi văn nghệ ạ. Okay. So something that we call like, I see like that. Okay. So now let's go. Yeah. Okay. So everyone, thank you so much for telling me about something here already. So everyone, you still remember the previous lesson? We talked about different kind of cafe, and I don't know that whether you remember about such kind of cafe or not. Okay. Lam, tell me about one kind of cafe that you keep in your mind, and tell us about the feature of the cafe. I mean the coffee, and also the origin of the coffee. Yeah, tell me. Espresso. Espresso. Okay, so what happened with espresso? It's the most coffee that people drink today. It is one of the Now. coffees that people drink the most today. Yes. You mean so, right? Okay, drink the most today. Okay, so can you tell us about the characteristic, I mean the features of making this kind of coffee? Features, đặc điểm, as well as I have the origin of it. It has layer of reddish brown from cold creamer. So we have a crema. Crema is like you think this is a foam, right? On the surface of the coffee. I see of the coffee. Yeah, okay, so that's it. What else? Tell me about the flavor of it. Is this heavy or is this just a light cafe? Oh, why I often say cafe. A light coffee. And what happened next? Tell me more, please. In Italy, it is from Italy in the early 19. From Italy. When a Milan inventor named Luigi Bazzera had to. Lâm, cô sẽ cần Lâm nhấn mạnh thêm lại cho cô nhé. Have to what? Try I love hearing what you say. It's great. Lovely to hear that. Had to? Find. Had to find? Found. Oh, I see. So it is heavy or non-heavy, in your opinion? Is light. To be honest, it will be a little bit heavy, I would say. It's great to hear that. So that is espresso from Van Lam. How about from Vietnam? Sorry. How about tell me about one kind of coffee and then describe for me that kind of coffee. Yeah, tell me one kind of coffee and describe it for me.
Just tell me. Just tell me. Don't worry. Just tell. Just tell me one kind of coffee. Yeah, yeah, yeah. Yeah. Tell me one kind of coffee Hmm. and tell me the feature of it Uh. and the origin of it. Oh, con được cô orange là gì ạ? You should speak in English. Teacher, what is orange? What is origin? Origin means this word, the No. location where it is first invented. Okay, so tell me. Cappuccino. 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 So tell us about cappuccino. Yes. Yeah. Tell me first about the features of it first. Features mean you already know the word. Yeah. So good, so good. I love cappuccino. But I want you to tell me about the feature of it and also the location of it. Try your best. It's great to hear your voice. Cappuccino. It changes the texture and the way the coffee reaches the palate. Đặc biệt. Feature is bring together espresso, steamed milk, and milk found in gully equal parts. The foam on top is not just decorations. Oh, It you are has reading, not you are describing from your mind. You are reading. I need you to think in your mind again and then describe for me the type of cappuccino. For example, here we have a picture of cappuccino. You have here, right? Okay, we're going to do for the last coffee, okay, everyone? So don't worry about that. So here, for example, we have cappuccinos here. So you just need to see it and then describe for me the image of it. That's all. A cappuccino is a Bavarian espresso plus coffee drink. Okay, so by the way, it's like a little bit the image of espresso. Yeah, what is it? Yeah. Is that all? Continue. We still have something here. Is traditionally make with equal parts of espresso, steamed milk, and milk. Like milk. So you have a milk, Steamed then you have a milk espresso. What else? and milk foam. Poem also. Okay, wow. Poem. Wow, yes, so good you are. You remember all of this knowledge into all of the knowledge in your brain. Oh, it's good to hear that. Wow. Okay, so everyone, you have mentioned to the word poem for this one, and I hope that please text for me the word poems. Yes, into the chat box of Zoom. Everyone, text for me. Text for me. Everyone, text for me the words showing us this one, this part of coffee. I show you. I mean this one. Text for me the word showing this part of coffee into the chat box of Zoom. Text me directly instead of text me. Yeah, text me directly. Oh yeah, I know, but it is Vietnamese. I need English. Why you text me in Vietnamese? Everyone, Lamia and me, I need you to text for me the first layer of this one.
the first layer of this one. Yeah, okay, Stephanie Texas poem. Lâm and yeah, how about both of you? Do you agree with her and him? Do you also agree? Yes, okay, so we will call it a kind of poem. So everyone, yes, so let's continue for this one. You are going to hear, you are going to hear something, okay? Oh, I'm going to change his name. Okay, Home, can you open your image? Home. Okay, Home, can you open your image, please? So everyone, now, it's time for you to continue. You just have this activity for about 20 minutes. Okay, the activities for about 20 minutes. Just 20 minutes. So what should you do is that hôm qua cô đã nhắc là mình sẽ tham gia vào lúc mấy giờ rồi, hôm nay tham gia muộn thế. Cô đâu bảo nhất thiết phải tham gia đâu. Cô không bảo là không nhất thiết phải tham gia nha. Nó Bao giờ cô xem lại video của cô xem cô còn nói như vậy không nha. Sau rồi by the way thì các bạn rất là dễ thương này cũng đang mong chờ Hùng này. con đang ngủ thì con vẫn dậy chứ. Nào, tóm lại là việc học là việc của Hùng nha. Cô cảm thấy có một môi trường tốt để dành cho các bạn cùng tham gia, cùng học tập và các bạn cùng học tập lẫn nhau mà mình không thích thì thôi cũng mới làm thế nào được. Cố gắng lên. Okay, so now everyone, our action is that. First of all, again, you already watched this kind of videos at home already, right? Nhi, Lâm, Nhi, and Hùng. We have several kinds of coffees left. It is latte, is it cold brew, is it flat white, is it macchiato, is it cortado? So I'm going to maybe divide you, not really divide you into the teams. Maybe, do you want to divide into the teams? It's great to divide into the team, okay? So we will have two teams to work with each other. So what should you do here? Well, we have four types of this: is flat white, not really. We do not really. I think so. Macchiato, cortado, and cold brew. We have four types like this one. You will watch the video showing again about. You need to find for me first of all the features. Đặc điểm. Here, I want you to focus on appearance and the way to make it, okay? Yep, everyone got it? And the second one is the origin of it. Why does it have the name potato, for example? Or macchiato, for example? Why do we have such name? Okay? So, and why does it have, or why did it have such name? Okay, so here is something that I need you to answer for me. We already learned about the first four types, so I will open the video starting maybe from latte because in the previous lesson we haven't maybe dived quite deeply into latte. But latte, I will tell you about the features as well as the name of it. You only need to focus for me on flat white, macchiato, cortado, and cold brew. What you should do is that, let me tell you, you should, okay, first of all, you will have this one. Your task is hear the video, okay? Hear the video, and then you will like divide the team into two teams, into two parts. Okay, so you can choose to, for example, by the way, first of all, hear the video and take notes, everything, that's all. Take note, and then after take noting, I will divide you into two teams for all of you to please complete for me this table, okay? You will need to complete for me the table. I will tell you later about the table, and then you will check together, okay? So what containing the table? You will have this one. For example, you will have a table like this one. Let me tell you. Okay, so we will have the table here show, for example, it show you flat white,
It show you macchiato, okay? It show you potato. It show you cold brew. And tell me about the feature of it on this column. Tell me about the way to make it, features and way to make it on this column. And tell me about let me see. Tell me about why did it have such name, okay? Why having such name? It's like the origin of it. You already know that. Okay, so first of all, I open the videos. Okay. Yeah, or the easiest way for me is that I will send you. Cô sẽ gửi cho các bạn cái video nhé. Để cho các bạn. Không, cô nghĩ là cô sẽ show cho các bạn trên máy của cô đúng không? Lần trước các bạn nghe vẫn ổn đúng không? Nó không bị ấy gì đâu đúng không? Ok. Nhé, các bạn sẽ take note cho cô nhé. Và bây giờ cô sẽ bắt đầu mở lại cho các bạn cái phần video đấy nha. Here we go. I open it for you. Yeah, I open it now. You will have about one time to listen to it, but I will like will make the speed slower a little bit. Okay, so try your best to take note with your friends. By the way, try your best to take note. That's all. Then I will invite you into this kind of team for you to complete this thing. If it is difficult, I will like ask you to complete something. But by the way, here this one first, and then I will divide the team. Okay. First of all, here and take note for the last kind of something that we mentioned here. Okay, sorry, this one is our class. Let me open again. We have coffee history. Let me open it, and we have had like types of coffee. Here we go. Yeah, okay, so listen to it. Made by forcing hot water through finely ground coffee at high pressure, it produces a small, concentrated shot with a thick layer of reddish-brown foam. America. Macchiato. It is innocently why it became so popular in cafes around the world. The word simply means milk in Italian. In Italy, asking for a latte in a cafe would get you a plain glass of milk, so travelers learned quickly to say cafe latte, flat white. It originated in Australia and New Zealand during the 1980s, though both countries still debate who invented it first. It is similar to a latte, but made with less milk and a finer microfoam that blends smoothly into the espresso. The coffee flavor is more present, and the texture feels silkier. For a long time, it stayed largely unknown outside the Southern Hemisphere, until specialty coffee culture brought it to cafes across Europe and North America. Macchiato. It is an espresso with just a small mark of milk added, either steamed or foamed. The word macchiato means stained or marked in Italian, which describes exactly what happens. The espresso is stained with a touch of milk. It was originally created so baristas could tell a marked coffee apart from a plain one on a busy counter. There are two common versions. The espresso macchiato, which is just a shot with a dash of foam, and the latte macchiato, where warm milk is stained with espresso poured slowly through the foam. Cortado. It balances equal parts espresso and warm milk with very little or no foam. The milk is not fully steamed into microfoam the way it is in a latte, so it cuts through the acidity of the espresso without masking the flavor.
Cortado comes from the Spanish word cortar, meaning to cut. It originated in Spain and spread through Latin America before finding its way into specialty coffee menus worldwide. Cold brew. It is made by steeping coarsely ground coffee in cold or room temperature water for anywhere between 12 and 24 hours. No heat is involved at any point. The slow extraction pulls out a smooth, naturally sweet concentrate that is much lower in acidity than hot brewed coffee. It became commercially popular in the 2010s, but the method itself is much older. A version of it called Kyoto-style drip coffee has existed in Japan for centuries, using a slow, cold water drip through coffee grounds. French press. It uses immersion rather than filtration, meaning the coffee grounds sit directly in hot water and steep together before being separated by pressing down a metal plunger. This method keeps more of the natural oils in the cup, which gives the coffee a heavier, fuller body than filtered methods. The French press was patented in France in 1929, though an earlier version without a proper seal was designed years before by a Milanese metalsmith who reportedly made it while on a picnic. Turkish coffee. It is one of the oldest brewing methods still in regular use. Finely ground coffee, water, and often sugar are combined in a small, long-handled pot called a zezve or ibrik and heated slowly until the mixture foams up. It is never filtered, so a layer of ground settles at the bottom of the cup. We have something related to Turkish coffee, but to be honest, I just need you to fill for me for from flat white to cold brew. Do you want to listen again for the videos talking about flat white until cold brew? If yes, you can text number 1, or if no, you just text for me 0 into the chat Zoom. I will base on the number 1 and the number 0 to decide that whether should I open again the videos or not. Do you want to open the videos again or not? It's great. Yeah, I also love hearing or watching these videos again because we need to take notes. I could say a lot amount of words, right? Nhi? We need to take notes a lot. How about Lâm and Hùng? Do you need to open again the videos? Yes, Lâm say 1, Hùng say 1. So I will open again, just from starting from latte. But you do not need to take note latte, okay? You just need to take note for me. Flat white, macchiato, potato, and cold brew. That's all. Okay. Try your best. Something here, and then we start. So now let's go. Now, okay, listen and take notes. Try your best, okay? Only a thin layer of the coffee served is considered a social mistake. The drink takes its name from the Capuchin friars, whose brown robes reminded people of the color this coffee makes when milk meets espresso. Latte. It is a much milkier version of the cappuccino, with a higher ratio of steamed milk to espresso, and only a thin layer of foam on top. The flavor is softer and more approachable, which is partly why it became so popular in cafes around the world. The word simply means milk in Italian. In Italy, asking for a latte in a cafe would get you a plain glass of milk, so travelers learned quickly to say cafe latte, flat white. It originated in Australia and New Zealand during the 1980s, though both countries still debate who invented it first. It is similar to a latte, but made with less milk and a finer microfoam that blends smoothly into the espresso. The coffee flavor is more present,
and the texture feels silkier. For a long time, it stayed largely unknown outside the Southern Hemisphere until specialty coffee culture brought it to cafes across Europe and North America. Macchiato. It is an espresso with just a small mark of milk added, either steamed or foamed. The word macchiato means stained or marked in Italian, which describes exactly what happens. The espresso is stained with a touch of milk. It was originally created so baristas could tell a marked coffee apart from a plain one on a busy counter. There are two common versions: the espresso macchiato, which is just a shot with a dash of foam, and the latte macchiato, where warm milk is stained with espresso poured slowly through the foam. Cortado. It balances equal parts espresso and warm milk with very little or no foam. The milk is not fully steamed into microfoam the way it is in a latte, so it cuts through the acidity of the espresso without masking the flavor. Cortado comes from the Spanish word cortar, meaning to cut. It originated in Spain and spread through Latin America before finding its way into specialty coffee menus worldwide. Cold brew. It is made by steeping coarsely ground coffee in cold or room temperature water for anywhere between 12 and 24 hours. No heat is involved at any point. The slow extraction pulls out a smooth, naturally sweet concentrate that is much lower in acidity than hot brewed coffee. It became commercially popular in the 2010s, but the method itself is much older. A version of it called Kyoto-style drip coffee has existed in Japan for centuries, using a slow, cold water drip through coffee grounds. French press. It uses Okay, I think that, oh, I see. Don't worry. Okay. Yeah, I got it. Yes, I can feel like that. So everyone, you haven't heard the very fully version of different types of coffee. Specifically, we have four types of coffee: cold brew, macchiato, flat white, and the last one we have cortado. Okay. So now it's time for all of you to. You already have the taking notes part, right? Home, please open your camera. Yes. So everyone, now I will divide you into teams. Okay. Okay. Before we start, can you show into the camera about your take note? Yeah. Show for me the camera for me your take note. And I want to see how could you take note. Okay. So please show me, please. I will see quite briefly. Show me your take note on the camera like this one. Please show me like this. Yes, okay. So you can show this for me. Yeah, for me to see the right side, the right hand side of it. You can take it like that. You can do like, for example, you can go here and then blah blah blah. You start like that, and then I can see it clearly. Yeah. Ah, okay. You see, Turkey. You show wow. Oh wow, I could say that he has taken notes quite well. It's great to hear that. How about you, Hồng Minh? Yeah, show me your take note. Show me your take note. Yeah, you show me near for me? Is this the phone number of your boyfriend? Okay, I think that you can take notes into your notebook. It's also a good idea. Okay, it's great to hear that. Okay, how about your house get electric blackout, right? So you cannot get the techno. How about your home? Can you show me your techno? Yeah. Okay. Home, can you show me your techno? It seems like he got lag. I don't know. When I asked his notebook, and then he left. Okay. So everyone, so yes, it's time for
for us to yes, to divide the class into different team. Okay, home. Let me open and then I check your name. Don't worry, okay? Here we go. We might have this one, and then I show you this palette, and you ask your name here. Okay, so let's see. Okay, kinds of coffee, everything you know, something like that. Okay, where is this? How can I see this one? Yeah. Okay, so everyone, I don't know that whether you see my screen. You saw it? I show you kind of coffee here. Do you saw it? Kind of coffee. When I share for you this link, please, you can check your name, for example, Nhi or Lâm, you can check your name like Nhi, and then you check something, what is the kind of coffee, you check something here for me, okay? So you can, you can say Nhi một, and then you check something, talk about something, and then you enter, okay? And then, yeah, you can check for me, and then you say features, and blah, blah, and then after that, you say something left, okay? Yeah. Dạ, rồi được cho các bạn sẽ vào trong này các bạn trả lời dưới dưới phần Kind of Coffee của cô nhé. Kind of Coffee ở cái trang của cô, phần trang của cô là được. Rồi, ok, các bạn sẽ vào, các bạn viết luôn giúp cô ạ. Rất là nhanh thôi, cố lên. Các bạn biết cách viết không nhỉ? Người đều biết cách viết không? Yes, right, I think so. Người đều biết cách viết đúng không? Rồi, cô xem là có những bạn nào vào được rồi đây. Chưa có bạn nào vào được này. Cô sẽ gửi lại qua Zalo nha. Yeah, everyone, I have sent you the palette, and yeah, I thought here is new, right? I think so. The Pinyin and maybe Lâm is joining. Nghĩa is joining also. Rồi các bạn sẽ vào đây, xong rồi các bạn đánh cô vào trong chỗ này. Các bạn sẽ ghi tên của mình vào, hai trong nó cứ nhỏ nhỏ nhờ làm này, cô sẽ mở to lên đây. Các bạn có kiểu nhìn thấy cái phần đấy nhỏ không? Rồi ok, xong rồi như thế này. Các bạn sẽ thêm cô vào, chúng ta sẽ thêm vào cuối đi, được chưa? 4 loại ấy nha, cô sẽ viết ở đây là tên của cô. Academic. Okay, and we have a type of coffee. I want to check here. Yeah, okay. So please, someone, you will check here for me. For example, I will say here is like Nhi. Okay. And then Nhi, you can check something here, okay? Được không? Nhi nhìn thấy cái phần bảng của cô chưa? Lâm, you check something here, Sarabas. We have a Nga. Check something here for me. And then we have a Hùng. Check something here for me. Rồi các bạn vào bảng này cho cô ạ. Đây, mấy đứa chạy ra chỗ này này, mấy đứa không cần phải vào phần đầu ở đâu. Đánh ở đây đi. Có bạn nào mang bị khó vào đánh không? Nhìn thấy được hết đúng không? Có thưa cô, con không thấy đâu, con chỉ thấy mỗi cái Hà Anh thôi. À không, vâng đúng. Anh, kéo sang phải đi. Kéo sang phải ấy, xong rồi có chữ academic ấy. Vâng. À, Đấy, không rồi cô sẽ để cái hạng mục này chạy lên đầu nhá, để cho mấy đứa nhìn cho nó dễ nha. Thế cô Đấy. Ok, tuyệt vời quá. Đây, cô sẽ để lên đầu luôn rồi đấy ạ. Bạn nào mà khó tìm quá thì bạn cứ nhìn thấy cái đầu tiên của cô, academic. Type of coffee. Các bạn sẽ đặt câu cho cô nha, đặt câu.
Nói chung các bạn viết cho cô theo dạng câu, có thể là câu phức, câu đơn, câu ghép, vân vân, viết theo dạng câu nhé, các bạn đừng viết theo kiểu tóm tắt. Sau câu sai không sao hết, miễn làm sao mà nhớ cô nó sẽ có đủ thành phần là SVO nha. Cô check cái cách các bạn viết câu nhé. Cái best. Rồi Hùng hiểu mình cần phải làm gì chứ Hùng ơi? Vừa nãy cô đang hỏi Hùng show vở thì Hùng bị đơ luôn. Thì cô không biết là do đơ hay là do chẳng may tay của mình nó chạm vào cái nút, nó cần phải chỉnh lại hay như thế nào. Nhưng thành ra là cô không nhìn thấy được vở của mình đấy. Hùng sau được cho cô phần take note của Hùng không? Con viết trên máy cô ơi, là lúc nãy ấn nhầm luôn cái gì xong nó lag đơ luôn mày. Vậy thì chụp ảnh cho cô cái phần viết trên máy của mình nè. Chờ con tí cô ơi, con đi screenshot xong rồi gửi cho cô. Rồi ok, bao nhiêu giây mình sẽ gửi được cho cô? 10 giây nhá. nó cũng nó cũng dài dài nên là từ từ của con tí quá. Còn không thì thôi, nếu mà không chụp được trong 10 giây thì thôi, không cần gửi cô đâu. Không thì share màn hình cho cô là dễ nhất thôi. Thế con viết luôn vào cái phần Bây nốt giờ các nhá. bạn viết đi, còn lần sau khi mà cô đã nói là mình cần phải take note thì các bạn phải take note vào vở nha. Take note vào vở Rồi, giúp cô, không thì các bạn sẽ không take note kịp đâu ạ. Phần đấy rất là dài, còn hôm nay các bạn không kịp take note thì thôi, hãy nói mình không take note, được không ạ? Thì có sao rồi. đâu, là sao chứ bạn đừng nói là mình có take note trong khi thực ra không take note. Đấy là cô đang đoán đấy nhá, cô đang đoán là có thể trường hợp đấy xảy ra thôi ạ, còn cô tin là tất cả các bạn đều take note. Rồi ok, nên các bạn take note giúp cô, cố gắng đi, nghe được những cái phần này thì hôm nay các bạn siêu lắm đấy. Try your best. Chứ còn mấy đứa đừng có chơi trước mặt cô ấy nha. Cô Hạnh biết thừa đấy, tại vì ngày xưa cô Hạnh cũng là học sinh này. Nào cũng lên cái list tìm gì nhé. Rồi Hùng sẽ đánh cho cô vào trong cái này có tên của Hùng này, các bạn đánh cho cô viết thành dạng câu nha. Đấy để cô sẽ xem nha. Xong câu nào em câu đấy cho cô luôn, không cần phải viết dài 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 xong rồi đánh đâu, ý là kiểu không cần viết theo đoạn xong rồi đánh đâu ấy. Chốt đâu. Rồi chốt nha, Hùng là có tên này, này. Hùng có thể mưu comic nhé. Nhưng mà các bạn đánh được không? Bây Rồi giờ đầu cô. đây, Lâm nhìn thấy tên của Lâm ở phần trang đầu không? Lâm Ừ. nhìn thấy chai của coffee không? Rồi Lâm sẽ kéo xuống, Lâm sẽ nhìn thấy tên của Lâm này, cô đã viết sẵn ở đấy này, Lâm. Ok, các bạn sẽ có tổng cộng là 5 phút cho phần này, 5 minutes. Và nào vẫn chưa biết được thì các bạn cứ bật mic nói cho cô nghe nhé, hoặc là không tìm được thì kể cho cô nghe nhé. Các bạn cố gắng viết cho cô theo dạng câu nha. Viết được câu phức thì là tốt nhất, câu ghép càng tốt, còn không viết được thì không sao, viết câu đơn sức vậy, xong rồi cô sẽ hướng dẫn các bạn cách viết câu phức, câu đơn, câu ghép. Con được của mình viết về cái loại cà phê mà lúc nãy cô nói đúng không? Đúng rồi, ok. Các bạn có cần cô do việc name không? Các bạn sẽ viết cho cô nhá. Cô sẽ giao việc này, chúng ta có tổng cộng là 4 loại cà phê. Bây giờ cô sẽ giao tên để các bạn viết nha. Ra tên đi nha. Cô sẽ có là Nhi, Nghĩa, Lâm và Hùng. Cam của Hùng lại tắt rồi, nó không nhắn cô tại sao lại tắt. Được chưa? Cái Đây này cô à? sẽ có đây. Làm sao mà bị tắt cam đấy Hùng? Tắt hoài. Có thay đầu. Rõ ràng người có thể thuyết trình tốt ở trong lớp mà cứ thích tắt cam để không muốn hỗ trợ các bạn, buồn đấy. Thay đầu. Hùng là một trong những bạn là có cái phần từ vựng tương đối ổn nhé các bạn, tương đối tốt, và cách bạn đấy trả lời tiếng Anh các kiểu với cô thì cô thấy là cái vốn kiến thức bạn đấy biết tương đối nhiều, nên là nói lý do tại sao mà cô cũng muốn là kết nối bạn với lớp mình để lớp chúng ta cùng học tập lẫn nhau. Ở phía trong lớp này cô Hạnh cũng có phía Lâm, phía Nghĩa và phía Nhi, là ba bạn mà trong những cái đợt kiểm tra vừa rồi kết quả đã tăng lên rất là tốt đó. Và mỗi một bạn thì cũng có một điểm mạnh điểm yếu riêng nhất định thì cô nghĩ là ai cũng sẽ có một điểm mạnh để mình có thể học tập, nên phía Hùng và phía các bạn cô mong là các bạn có thể là kết nối cùng nhau đi cho tốt ha. Cô cần các bạn, cô nói cái gì các bạn sẽ làm theo cái đấy ạ. Cô không muốn, cô biết là các bạn đang ở lứa tuổi dậy thì và nhiều bạn sẽ có xu hướng là sẽ phản đối với những gì cô nói, nhưng mà đấy là cô biết về mặt tính cách và tâm sinh lý các bạn là như vậy.
Cô hiểu điều đó, nhưng by the way thì các bạn chỉ cần hiểu đơn giản, chính là những cái nhiệm vụ nhỏ nhỏ trên lớp này chúng ta cũng chỉ làm trong đâu đó tầm khoảng 2 tiếng hơn, đúng không ạ? 2 tiếng hơn gặp nhanh cái này thôi, và điều đấy sẽ giúp các bạn củng cố tiếng Anh rất là tốt ở trên lớp, và năm nay các bạn có thể dùng được tiếng Anh tốt, được không ạ? Can go to France like me, được chưa ạ? Rồi ok, là kiểu như thế ha. Đấy, hôm trước có Tuệ Nhi xem tin của tôi rồi đấy. Rồi ok. Hơi đùa thôi. By the way thì các bạn sẽ có tiếng Anh tốt thì các bạn sẽ you can go anywhere in the world, được chưa ạ? Cho nên là các bạn cố gắng lên. Được chơi đầu này. Cô sẽ có macchiato đúng không? Còn cái gì nữa không nhỉ? Còn cái loại cà phê nữa là gì nhỉ mấy đứa nhỉ? Cold brew đúng không? Rồi đúng rồi, cảm ơn mấy đứa rất là nhiều. Rồi bây giờ nhá, cô sẽ quay tên này. Đầu tiên, hai loại cà phê đầu tiên này. Các bạn nhìn rõ nhá, cold brew, cold brew, cold brew, cold brew này, cold brew và macchiato, được chưa? Cold brew và macchiato nhá, sẽ là Lâm, Lâm này, Lâm là một này, được chưa? Bạn nữa này, Hùng. Ok, các bạn biết loại của mình chưa? Các bạn sẽ viết luôn tên loại của mình ở trên này luôn nhé. Chào ta. Coi đây chỉ có 3-4 phút thôi đấy. Lâm, Hùng thì sẽ là cold brew và macchiato nhá. Viết cái nãy nghe được cô. Đúng rồi, mình nghe được cái gì thì mình viết cái đấy ạ. Đặt câu, phía Hùng cũng sẽ như vậy ạ. Còn các bạn còn lại thì dễ viết cho cô hai loại còn lại. Ok ok, cho nhé, được chưa các bạn? Cho nhá, thì mình còn hai loại còn lại, đó chính là loại white flat và loại crusader. Đây là của Tuệ Nhi bằng nhá. Tốt chưa? Cho rồi. Ok, đặt câu cho cô sẽ xem cách các bạn viết câu. Cố lên nha. Còn câu brew này, à đâu, của Tuệ Nhi là cái gì nhỉ? Mình vừa quên rồi. Cái đầu mình thật là có tay đầu. Cái tay đầu vào cái gì ta? Và white flat à? Đúng nhỉ? Đặt câu gì à? Mình sẽ viết đặt câu về đặc điểm của nó như là hai cái hướng mà cô đã nói đấy Lâm. Vừa nãy cô bảo là các bạn sẽ khai thác các thông tin gì ạ? Thứ nhất là chính là thông tin liên quan tới nguồn gốc đúng không? Thông tin liên quan tới nguồn gốc ạ. Và thông tin liên quan tới đặc điểm của nó, thì ví dụ như là các bạn tách nốt được đặc điểm của flat white là nó sẽ phải có một lớp kem ở trên, thì cô cần các bạn viết một câu về việc là flat white này sẽ có một lớp kem màu trắng ở phía trên. Đấy, cô sẽ cần các bạn viết đầy đủ một câu như thế, chứ không bảo các bạn viết là hai chấm có màu trắng kem, không phải. Viết câu tiếng Anh câu dài, ít nhất phải làm cô đơn, để cô sẽ check cái khả năng viết câu của các bạn. Tốt chưa? Ok không? Có ai cần thắc mắc cách làm không? Đây các bạn vào cái link này, cái link này cô cũng đã gửi vào trong chỗ của Hùng rồi đấy. Của Nghĩa thì là về của Nghĩa thì giống của chị Nhi không? Nghĩa có biết là mình phải viết về hai loại nào không? Rồi chị Nhi là gật đầu đấy, còn Nghĩa không biết biết chưa đây? Nào các bạn sẽ có xét thời gian 5 phút thôi nhé. 5 phút ạ. Sau 5 phút, sau 5 phút, cho 6 phút. Tức là mỗi cái 3 phút. Rồi viết câu nha, viết câu. Không dùng ChatGPT để nó hỗ trợ mình viết câu nhé. Tự viết để cô xem là cách các bạn viết như thế nào. Cố lên. Cái này phần này đúng là nó hơi chán rồi đấy, nhưng mà nói thật là phải học thế thôi mới biết, chứ còn cứ học chơi chơi cũng không ổn. Viết xong câu nào enter câu đấy luôn, để cô đọc luôn, và cô sẽ xem là mấy đứa đang viết câu như nào nhé. Cố lên. Xong cả cô là mấy đứa đi chơi rồi, tối nay còn đi học thêm cũng không biết nữa, thôi chịu đi, biết làm thế nào. Cố lên, vượt qua giai đoạn này là
Con lơ bấm nhầm enter rồi cô ơi. Có sao đâu. Đâu enter của Nghĩa làm gì có đâu đây này. Lại, Nghĩa là con lơ bấm nhầm. Con viết lại. nhưng mà Nghĩa viết đang viết ở đâu nhỉ? Mình vẫn đang chưa thấy phần của Nghĩa. Ủa, Con đang chưa thấy phần của Nghĩa. con đang viết hả cô? Đâu nhỉ? Bấm nếu Con mà ở bấm dưới enter thì cô, nó phải ra. con ở dưới Nhi Lâm. Rồi anh Lâm ở đây nhưng mà đây rồi rồi thấy rồi contact ít Con ghi nhầm. chú viết đi ạ. Không sao đâu ạ. Các bạn sẽ có cái phần phần ô bên trái này ba này nó có nút xóa bình luận này, sau nút chỉnh sửa ấy. Đấy mình đã bấm vào cái đấy nó sẽ ra nha, cố lên. Rồi good job, don't worry. Trời ơi hết 5 phút rồi mà không có một câu nào được enter là sao đây hả cháu? Đây rồi có của Tuệ Nhi ở đây, một câu của Tuệ Nhi. Rồi ok, thế còn các cháu còn lại không có một nghĩa câu nào là luôn. nghĩa là viết một câu xong rồi gửi cho cô. Rồi cái là con lơ viết hơi Không, quá đây. không phải là viết một câu. Không có nhìn thấy màn hình của cô có chữ academic không? Mình nhìn thấy cái này không? Hùng vào được cái Padlet này chưa? Rồi biết rồi cô. Rồi ok, Hùng nhìn thấy tên của Hùng chưa? Thế rồi. Rồi ok, Hùng enter cô đi. Viết được nhiều câu thì enter luôn. Tức là cô chỉ bảo các bạn là viết được câu nào các bạn enter câu đấy luôn ấy. Chứ cô không bảo các bạn chỉ được viết một câu. Các bạn sẽ còn viết nhiều câu nữa cô. Nhưng mà các bạn viết xong câu nào enter luôn để cô đọc được câu ấy. Đấy, có nghĩa được thêm một câu để có Hùng này. Đúng rồi. Theo như các bạn sẽ phải viết câu này là của chính các bạn nhé. Thì cô mới biết là các bạn đang sai ở đâu nhé. Cô ví dụ nhé. Câu của Tuệ Nhi nha. From Australia, New Zealand 1980 và Nhi chấm một phát này. Thì câu này cô sẽ hiểu là ok. Cô Hải sẽ thấy là Nhi đang chưa biết là cái câu của mình sẽ cần phải có đầy đủ chủ ngữ verb check. Câu này của Nhi sẽ bị mắc một cái lỗi là flatten nhé. Flatten sang thành cái gì nhé?
Đấy thì cô sẽ xem luôn cách các bạn viết câu ấy, mỗi cái này đều có mục đích tất cả. Rồi cái xác định sentence tức là câu của Nhi bị thiếu mất một s hoặc là một v hoặc là một object. Object thì không hẳn. Đấy thì Nhi đang bị thiếu câu này. Rồi it has espresso. Rồi mới cả một cái nữa là chính là 1980 của Nhi là quá khứ mà Nhi chia cô thì hiện tại đơn là toang rồi. Đấy thì cái đấy cũng sẽ là cái mà nay mai cô sẽ phải sửa cho mình, được không? And hot milk. The milk in flat chấm chấm thì cái câu này là hai câu mà cũng có chủ verb check nhưng chưa có từ nối, tức là Nhi đang bị lỗi đó chính là viết câu sử dụng mỗi dấu phẩy để nối câu ấy thì cũng sẽ là sai. Nó sẽ liên quan tới lỗi punctuation ấy Nhi nhá. Đó, còn lại thì phần thông tin rất là cố gắng Nhi tiếp tục enter tiếp vào câu express to. Ok, những cái câu đằng sau cô cần Nhi chia thì có cái đơn. Ok tuyệt vời. Đấy sao các bạn chỉ làm thế thôi. Còn cái này là của Lâm đấy. It is made by sipping cold deep brown coffee. Coffee của mình đang viết sai chính tả Lâm nhé. In cold, cold thì như thế nào đúng không ạ? Và mình đang chưa viết hoa chữ it ở đâu. Vậy thì mình sẽ bị lỗi capitalization. Đấy. Rồi, các bạn hiểu cái hướng của cô chưa ạ? Mình cứ viết đi ạ. Xong rồi cô sẽ giúp cho các bạn có thể là trở thành những người viết tốt. Để nay mai chính là cô sẽ show cho các bạn cái cách các anh chị viết nhé. Coffee. Coffee sai chính tả. Thêm câu cô mình đang cô cần viết nhanh hơn một tí nữa. It balances ok có chủ ngữ này equal parts express warm very little or no form. Chấm chấm cũng liên quan tới lỗi này. Rồi thì nghĩa đang cố gắng dựng câu này rất cố gắng rồi, thế nhưng mà cô cần viết hoa và cô cần cái từ micro power cần phải đúng chính tả nhé. Cái từ macro form gì đấy của mình đang bị sai chính tả nhé. Và chia cô ở thì quá khứ đơn tiếp, chưa bạn nào chưa đúng thì hết. Mai chia tôi sai Italian coffee which is interested. Ok rồi. Ở phía của Hùng là cô thấy Hùng dùng câu phức. Hùng có dùng câu phức đây. Rồi Hùng dùng cả câu phức nhưng mà Hùng đang chia thì hiện tại đơn. Đấy. Rồi dùng câu phức nhưng lại chia thì hiện tại đơn này. Và còn gì nữa không đây? Espresso that is smart with a small amount of milk. There are two types of macchiato. Cái này Hùng cũng có một số câu Hùng đang bị lỗi, đó chính là lỗi phát mình sentence, tức là câu bị thừa mất chủ hoặc verb ạ. Phát mình sentence ạ. Vẫn có một số lỗi sai như thế, cô đang nắm một thông tin như thế này đấy. Đây là cách mà các bạn, cô đang nhìn thấy cách các bạn chấm dấu chấm xong các bạn cắt dấu ra với câu tiếp theo ấy là các bạn đang bị sai nha. Một số bạn là đang kiểu bị thừa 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 mất dấu thừa mất cái khoảng trống hoặc là thiếu mất khoảng trống, lỗi typing trong tin học đang bị gặp vấn đề. Các bạn ở trên lớp học tin học có tốt không đấy? Không hả? Rồi, ok nhìn cách đánh là thấy không có chuyên nghiệp rồi đấy. Rồi, ok vậy thì cô sẽ làm cho các bạn trở nên chuyên nghiệp hơn, được chưa? Chuyên nghiệp hơn, tốt hơn và dĩ nhiên các bạn sẽ ổn áp hơn rất nhiều đấy. Rồi, ok còn câu nào không enter nữa không? Rồi, ok đây tự nhiên tiếp đây. Sao người ta vừa bảo chia người ta thì có cái đơn, cứ chia người ta hiện tại đơn. Rồi ok nhưng mà may là quay câu này tốt hơn rất nhiều so với các cái chùm câu từ trên đấy. Rồi ok tuyệt vời quá. Rồi thank you. Nhìn chung là các bạn cũng đã có một số những cái phiên bản nhất định về phần kia đấy ạ. Về nhà các bạn sẽ viết cho cô nhé. Về nhà không mổ đã trình bày vào vở. Hoặc là trình bày viết vào vở về. Em hãy dùng đoạn văn để miêu tả hai loại cà phê mà em ấy nhé. Bài tập về nhà không một. Viết đoạn văn miêu tả về loại cà phê, viết ra vở cộng với kèm đánh máy, tức là cả hai đấy ạ. Kèm đánh máy thì cô sẽ chữa dễ hơn. Rồi ok, rồi cô sẽ gửi cho tiếng Hùng, được chưa? Chốt nha. Làm chốt đủ chưa? Sao nào? Ok, move on. Một số từ vựng rất là dễ thôi ạ. Now I'm going to show you the picture of it, don't worry.
Mệt không? Sắp được nghỉ rồi, cố lên. Còn vài phút nhỏ nữa thôi. Yeah, okay. So everyone, I don't know that whether can you see my picture or not. Maybe not yet, right? I think so. Okay, so I have something to show you. There we go. I show you a lot of different kind of words here. It's based on the pictures from this book. So please, everyone, can you open for me the book page? We have page 72. Here we go. Open the book, page 72. Home, you do not have this book, right? So I will send you the picture of it, okay? Yeah, okay. So first of all, open your microphone and then tell me why should we have to learn this page? What is the reason? Why should we learn this page? Yes, okay. So you will have around maybe just 5 seconds for you to think about this question. Yeah, tell me the reason, okay? Okay, so tell me the reason why should we write this one? Should we know about this one? Home, tell me, why should you learn Unit 28? What should we apply or what should we adopt into the real life? In what situation should we adopt in the real life? In what situation should we adopt this kind of knowledge in our real life? Yeah. Why should we adopt this kind of knowledge in the real life? In what situation? In what situation? Tell me. Đây bác nhìn đã thấy chưa? Đã đang không nhìn lại hình làm. Đấy. Mhm. Okay, so I will ask you later. Lâm, tell me about what situation should we apply or adopt this kind of knowledge into? Trong hoàn cảnh nào? Can you repeat? May you repeat the question again? May, not can. Đừng hỏi cô Ken nhé. May you repeat the question for me again? Hỏi cô lại nè. May you repeat the question for me? Yeah, okay. So I told you that you can look at the picture in the page 72. Something like that, okay? So tell me about the purpose of learning this page. Why should we have to, or why do we have to learn this page? We can learn about the order in the restaurant. Other in the restaurant. The other in the restaurant. I do not know clearly about the word the other here. Can you explain more for us? The food in the restaurant. What should we do in the restaurant? You mean so, right? Okay, so he say in the restaurant. Okay, like that. What should we do in the restaurant? It seems it's a little bit too general. So I need the answer from Tuệ Nhi. Okay, so why should we have to learn this page? Thank you so much, Lam. I love your answer. But though it is a little bit general. To can order in the restaurant or go to eat a shop. It's the shop. Okay, I see. Yes, it's great. What kind of shop that we need to use the thing like fork or some kind of, or what kind of restaurant we often eat in
to use this kind of like fork, spoon like that. Okay, yeah. What kind of shop do we have to use such kind of tools? I often say cutlery, right? Yeah, tell me. What kind of shop should we use this kind of things, this kind of stuff? Yeah, What weren't I so we use it. lại không tập trung rồi. Cái ông nghĩa này. So, What kind of shop should we use some kind of, for example, we have the red wine, we have the white wine, yellow wine, and then we have some kind of like fork, some kind of knife. So what kind of restaurant do we often use this kind of cutlery? Con biết ạ. You should say I have no idea instead of saying I don't know. So yeah, focus on the lesson again. Okay, I need you to focus more on the lesson. Okay, yeah. Okay. Yeah. Okay. So, you can call for a person in the class to help you about that. What kind of restaurants that you often see this kind of cutleries? Okay, everyone, that is my question. Yang Ya, ask me one name of your friends who can help you about that. Sister Nhi. Okay, Sister Nhi, help him about the kind of restaurants that we should use these cutleries. In your opinion, what kind of restaurant did you already go to and then you can have this kind of cutlery like fork, knife, and even wine like that? In the restaurant, at the restaurant, in the hotel, or the luxury restaurant. Wow, okay, so the restaurant in the hotel, everyone, okay, what else? And some kind of luxurious hotel or restaurant, right? It's great to hear that. What else? Can you give me more? Thank you so much. Nhi, Hùng, I need you to give me more. So restaurant in the hotel, it's great. I love hearing that. Hùng, tell me more about this one. Um, là can you say that again because I can hear. Okay, I say, tell me about the kind of restaurant that you use this kind of cutlery. Uh, as I say, so, bar, I think. Wait, restaurant. Uh, yeah. Trời ơi Hùng ơi,
Hùng không trả lời được hay là Hùng không hiểu câu hỏi hay như nào hả Hùng? Con đang con đang nghĩ là nó nhà hàng phương Tây em tiếng Anh là gì, xong đang nhớ nhớ mình tiếng nhìn Đúng nó rồi, giống thế chưa. thì mình hoàn toàn có thể kể cho cô tiếng Việt là I don't know this Ue, word, xong so rồi con may nhớ you ra help rồi, me. là Western Restaurant. Yeah, everyone who have Western cuisine restaurant, okay? Western cuisine restaurant. Được chưa các bạn? Western cuisine restaurant là nhà hàng phương Tây nha. Cô đã rất là quý các bạn đấy nha. Cho nên là cô mới gọi ý các bạn vào lớp để mà các bạn sẽ cùng tiến bộ cùng nhau. Nên là đừng để cô nhắc nhiều đấy. Vừa nãy là cô nói rất nhỏ nhưng mà Hùng hoàn toàn có thể nghe được. Trong khi đó trước đấy cô nói cực kỳ to mà Hùng bảo là Hùng xem không nghe được. Bây giờ Hùng xem lại cô về phần thiết bị, cô sẽ bảo chị Linh check. Được không Hùng? Nhá. Được, Cô nghĩ được là ạ. cái câu Tại chuyện đây là mình sẽ, cô cô nghĩ là cứ mình bảo không cần chị skill đâu. không phải SQ cô ạ, thật sự là nó nghe nó cứ giật giật cô ấy, nó nghe cứ bị giật giật cô. Hùng có muốn học cùng các bạn không? Có à, con vẫn học bình thường mà cô. Chắc chắn nhá. Chắn à. Rồi ok. Tiếng Nghĩa nhá, Nghĩa cô bảo hôm nay Nghĩa tiếp tục để cho cô 2 lần cô gọi và Nghĩa không tập trung. 2 lần cô gọi mà Nghĩa không tập trung. Và hôm trước cô đã bảo với Nghĩa rất nhiều lần đó chính là không tập trung thì cô sẽ lại tiếp tục tách lớp. Rồi ok. Rồi. Phía Lâm và phía Tuệ Nhi đang bị ảnh hưởng rất là nhiều. Bây giờ Nghĩa xem hộ cô đi nữa có muốn học cùng anh chị không? Chắc chắn không thì bây giờ Nghĩa phải thể hiện như nào chứ? Không tập trung mà cứ mỗi lần cô gọi là cô hỏi cái gì thế, vân vân là cô không đồng tình. Được không Nghĩa? Cô đã để cho các bạn rất nhiều những cái từ vựng ở đây ạ. Cho cô hỏi cái từ này trước ạ. Cho copy từ này nhá. Xong rồi các bạn nhìn xem từ này nghĩa là gì nha. Ai biết từ này thì bấm số 1 mà ai không biết từ này thì bấm số 0. Được chưa ạ? Đây. Ai biết từ này thì bấm số 1, không biết từ này thì bấm số 0. Anh đến cửa không phải không có nội cho thuê không phải đúng phải đúng không nhầm tên. Rồi, ai biết từ này thì bấm số 1, không biết từ này thì bấm số 0. Ai biết từ này bấm số 1, không biết từ này bấm số 0. Lần 2 ạ. Ai biết từ này bấm số 1, không biết từ này bấm số 0 ạ. Từ cutlery ạ. Các bạn cứ bấm nhẹ để cô xem các bạn biết từ đến đâu thôi. Rồi. Đây, cô còn từ này nữa, nốt từ này nữa này. À, từ này chắc là mọi người đều biết thôi. Đó, nhưng mà by the way, trong những hàng Tây chúng ta thường có những cái này đúng không ạ? Rồi, ok. Ai biết từ này thì bấm số 1, không biết từ này thì bấm số 0 nha. Chúng ta có từ sau. Chúng ta có từ uh, chị đừng quên mất cái từ đấy rồi. Rồi, ok. By the way thì buổi sau chúng ta sẽ có những cái phần đấy ạ. Và cũng cần các bạn về nhà các bạn học cho cô, các bạn viết cho cô này vào trong vở nhé. Được chưa? Rồi, ok nhá. Cô đều rất là thích cách các bạn thể hiện, cách các bạn hiện diện trong lớp cô rất thích. Nhưng cô cần các bạn tập trung lên đi. Nhá, một tuần chúng ta gặp nhau có một tí thôi ý, chỉ có được nhiều tí đâu, đúng không ạ? Có được nhiều giờ đâu, nên là tốt nhất là các bạn tập trung giúp cô nhá. Rồi cô chụp ảnh này, 1 2 3.